I am a teacher and I just want to share with you some knowledge. And for this knowledge, of course, I use different type of products. And this morning, I mentioned even 1% of my message because when I was lecturing in April, even if it was not organized by Meden, everybody here is able to say that I say a lot of things about the material that I was using, which was the IMAX. Right. Thì tôi là một gia sĩ, là tôi cũng là một giảng viên, cho nên những cái thông điệp khoa học của tôi sẽ không có thay đổi. Thì chẳng hạn như trong cái bài giảng của tuần tháng 4 đó, thì tôi còn sử dụng một số sản phẩm của Inokla. Thì điều quan trọng ở đây tức là không phải là cái sản phẩm nào chúng ta sử dụng, mà quan trọng là kiến thức cũng như là những cái quan điểm điều trị, cái đó là quan trọng nhất. And during this day, I will continue to use some iVocar products, but I won't make a 100% iVocar lecture. Otherwise, this room will be empty because nobody will trust in me. Thì đương nhiên cái thông điệp khoa học tôi không thay đổi, thì hôm nay tôi sẽ cho các anh chị thấy những cái sản phẩm của Inokla. Tuy nhiên thì cái cách điều trị sẽ không phải là tùy thuộc vào cái sản phẩm. Bởi vì nếu như mà tôi chỉ nói về sản phẩm thì cái giảng đường này lần tới sẽ không còn ai nghe nữa. Me, I am dentist like you, so we are doing exactly the same job. So that's why I'm not here to sell products. I'm here to promote a scientific message. We need to use some ingredients to work in a proper way. It's not the same thing. Thì tôi là một nha sĩ, thì tôi ở đây không phải là để bán sản phẩm, mà tôi đây là chúng ta chia sẻ những kinh nghiệm làm việc cũng như là những cái kiến thức. Thì ở đây tôi hoàn toàn không phải là để bán sản phẩm. This is just some important points that I wanted just to exchange with you because it's important to avoid misunderstanding because for me there is no one misunderstanding. Thì tôi rất là muốn nhấn mạnh điều này trước khi bắt đầu, bởi vì tôi không có muốn có một sự hiểu lầm nào xảy ra ở đây. Thank you very much. Okay, now let's start the serious story during this day because I understood that in Vietnam, not only in Vietnam, worldwide, the patient demand for improvement of the wellness is starting to growing very, very fast. Thì chúng ta sẽ bắt đầu cái câu chuyện ngày hôm nay. Thì không phải ở Việt Nam mà khắp nơi thế giới thì chúng ta đều muốn là sống tốt hơn, chúng ta có vẻ bề ngoài là đẹp hơn. So this means that we have a new challenge, which means we have to provide new solution for our patient in order to be able to take care of the improvement of the smile design, and second, in order to try to include this topic of cosmetic, but not only, in our everyday practice. Thì như vậy những thách thức của chúng ta là làm thế nào chúng ta phải thiết kế cũng như là thay đổi nụ cười của bệnh nhân, và chúng ta sẽ đưa những cái thiết kế đó vào trong những cái điều trị hàng ngày. And for that, we all need to use repeatable protocol in our everyday practice if we want to do such a dentistry, not in an artistic way, but in a scientific way. Điều đó có nghĩa là chúng ta thực hành nha khoa đó thì chúng ta phải có những cái quy trình mà có thể là phải lặp lại được một cách khoa học, chứ không phải là những quy trình mà hoàn toàn là nghệ thuật mà nó không phải lặp lại được. So during this day, we will go from cosmetic to function, always with the use of laminate veneers, but in a different topic. From analogic to digital, and from tooth to implant, because sometimes also you will see that we can make some veneers on implant for a certain case. Thì hôm nay chúng ta sẽ quy trình làm việc rất là khác nhau, từ cái thẩm mỹ cho đến chức năng, từ cái quy trình mà thông thường, quy trình analog thông thường đến quy trình kỹ thuật số. Và chúng ta sẽ coi một số trường hợp chúng ta phải làm những cái veneer trên những cái mục hình implant, chúng ta sẽ thấy những cái thách thức khác nhau. So before starting, I would like to associate my precious partner with whom I am able to show all the cases that you will see during this day. And for me, these two guys are my two diamonds. And without a good team, you can't get a beautiful smile. This is something which is mandatory. You need to have a good technician in order to work as a team. Thì trước khi bắt đầu thì tôi muốn cảm ơn những cái nhóm thành viên của tôi. Thì đây là hai cái người làm cái bộ phận của tôi. Thì đây là hai cái viên kim cương rất là quý. Thì chúng ta thấy là không có những người mà trợ thủ những đắc lực về cái mặt phục hình thì chúng ta sẽ không thể nào có những cái kết quả đẹp được.
One is living in Istanbul, is Hilal Kudai, and the second one is living in France, and this is Gérard Aubassi, one of the most famous ceramists, but not only a good ceramist, a good person. And at the end, you need to have a really good relationship with your technician. Vì đây là hai kỹ thuật viên mà tôi thường kết hợp làm việc, thì một người là ở Istanbul, một người là ở Pháp. Thì hai cái người này không những là một cái kỹ thuật viên xuất sắc mà còn là hai cái người rất là tốt. Okay, what about today, the digital era in which we are living today? Everything is changing very fast, and the way to share the knowledge start to become very different from what we used to learn at the university. Thì ngày hôm nay đó là cái thời đại kỹ thuật số, thì chúng ta thấy là những cái gì mà chúng ta thu nhận hôm nay thì nó rất là khác với những cái gì mà cái cách chúng ta đã học cách đây vài năm trước mà khi chúng ta học tại trường đại học. And I can tell you that me, I'm coming from university. I'm a professor at the university, but I can tell you that now the university has a huge challenge to adapt to this new way of sharing. Thì tôi là một giảng viên, giáo sư tại đại học. Tuy nhiên thì tôi đã từng làm việc đó rất là lâu và tôi biết là đại học thì có rất là nhiều cái khó khăn để mà đáp ứng với những cái thách thức của cái thời đại mới, thời đại công nghệ số này. Because in the past, the university were used to share the knowledge in a vertical way, which means I am the professor and I deliver the lesson, like this. Thì trong thời gian rất dài thì tại đại học là truyền kiến thức theo cái chiều dọc, chiều đứng. Tức là tôi là giáo sư thì tôi sẽ truyền kiến thức từ trên xuống dưới và có một chiều. The biggest difference today is the knowledge has to be shared in a horizontal way because all of us are exactly on the same level. Tuy nhiên ngày hôm nay thì kiến thức được truyền từ chiều ngang bởi vì tất cả chúng ta đều có cùng một cái mức độ. And this means that this new challenge, I hope that it will be able to be changed also inside the university in order to give to all the new young generation all the possibility to be able, to stay inside the university, to continue to learn and to get all the latest technique. Thì điều này tôi cũng hy vọng là cái sự truyền bá kiến thức này nó sẽ được truyền từ chiều ngang và cái xu hướng, cái trào lưu này nó cũng sẽ được những cái trường đại học hấp thu và có thể là thay đổi cho những cái thế hệ mà nha sĩ mới, những cái cách mà học mới. And probably, one of the key of the success of the Style Italiano community is just to try to share in a different way the knowledge just by providing for free without any kind of credit card, nothing. Just you can get some articles, movie, you can just be in your salon and you just can learn how to make some small restoration, big restoration with a lot of tips and tricks. Thì như vậy đó là cái điều quan trọng mà Style Italiano đã đem lại cho cái người sử dụng, đó là hoàn toàn miễn phí và những cái bài giảng, những kỹ thuật đều được chiếu video vân vân và cái người học có thể tham gia một cách tự nguyện và miễn phí. So the main pillar of the story is that all of us we know that everyday dentistry has to be based on three main pillars. Thì như vậy ngày hôm nay thì cái nha khoa được dựa trên ba cái cột chính. All the topics that I want to share has to be every time aesthetic. The clinical protocol has to be simple, and at the end we have to follow a guided protocol in order to avoid the need of skill. Thì ba cái trụ chính hay là ba cái yếu tố mà cơ bản mà chúng tôi muốn giới thiệu hôm nay trong quy trình mà làm việc. Đầu tiên đó là những quy trình mà nó phải thẩm mỹ. Thứ hai là cái quy trình phải đơn giản, đó là tại đường, và thứ ba là nó phải được hướng dẫn. Because in my school, only 5% of my students have a huge skill, but the 95 they are just normal. And in order to bring everybody at the same level at the end of the graduation, you need what? You need methodology, guided concepts. Thì tại vì sao? Tại vì chúng ta thấy là khi mà tôi dạy tại đại học thì chỉ có 5% cái sinh viên là có khả năng khéo léo rất là cao, trong khi đến 95% là cái không có khả năng đó. Thì như vậy cái mục đích của chúng ta là thế nào chúng ta đưa tất cả đến cùng đạt cùng một cái mức độ như nhau. Thì như vậy cái điều đó chúng ta phải cần cái quy trình mà nó đơn giản là tại đường và phải được hướng dẫn. So
the main meaning of the platform is to be able to take all the topic of the dentistry, restorative, indirect, implant, digital, and try to split it in some small, simple clinical protocol in order to be catchable for everyone. Thì nhưng mà tất cả những cái điều trị mà trong nha khoa từ quy trình điều trị trực tiếp, gián tiếp hay là implant thì làm thế nào chúng ta phải truyền tải được thành quy trình phải đơn giản và có thể ứng dụng được cho tất cả mọi người. We have people from worldwide, from New Zealand to South America. We have members everywhere. Thì chúng tôi có thành viên ở khắp nơi từ châu Mỹ cho đến là châu Phi, chúng ta có khắp nơi. Why? Because the need is exactly the same in all the countries. Tại sao? Bởi vì nhu cầu nó sẽ giống nhau ở tất cả các nước trên thế giới. Because if some opinion leader come in Asia and they think that they will just give a lesson because we have the knowledge and you have to receive, it doesn't work like this. Because the skill of the Asian dentist is much more higher than the skill of the European dentist. This I can tell you, you can trust me. Thì như vậy chúng ta thấy là có thể là chúng ta học nha sĩ làm việc tại châu Á. Tuy nhiên thì cái bầu trời mọi thứ đều giống nhau ở tất cả các nơi trên thế giới. Thì như vậy cái quy trình làm việc trong tôi nghĩ nó cũng có thể là giống nhau mà áp dụng được. So today there is no big gap between all the countries. Why? Because everybody can access through the media social network. They can access to this knowledge, and that's the new thing. Thì ngày hôm nay thì chúng ta thấy là chúng ta không còn cái khoảng cách khoảng trống giữa những nơi trên thế giới. Thì chẳng hạn tất cả chúng ta đều có thể là tham gia vào những cái mạng xã hội và chúng ta có thể đạt những cái kiến thức khác nhau. For example, when I have published this article on the full mock-up last year, just look at the number. 57,000 people reach. Can you imagine when I publish in scientific articles, if I get 1,000 people, it is the maximum that I can have. Thì chẳng hạn như là cách đây một thời gian tôi có publish, tôi có đưa một cái bài báo lên trên cái trang này, thì chúng ta thấy là có đến 57.000 lượt đọc. Chẳng hạn như trong khi đó nếu một cái bài như vậy mà tôi xuất bản trên cái tạp chí giấy bình thường thì tối đa là thường có khoảng 1.000 cái lượt đọc là rất là cao rồi. So this means that the moment I publish it, I have 160,000 dentists who can resave on the smartphone my article. Thì như vậy là chúng ta thấy là khi mà tôi vừa đưa lên thì có hơn cả 100.000 cái nhà dùng khác nhau để đọc cái bài này trên cái điện thoại thông minh. And 30% of these people, they read the article from A to Z. Và trong đó thì có khoảng là 35% thì cái người đọc nó sẽ đọc cái bài này từ đầu đến cuối. So when you think about sharing, for me, this is what I call sharing. Not to stay glued in the super academy of aesthetic dentistry or I don't know which, where you can touch only 1% of the super happy few dentists, but then you stay in your small world. Thì chính vì vậy tôi mới gọi đó là chia sẻ, chứ không phải là chúng ta chia sẻ là chúng ta sẽ nằm trong một cái tòa nhà trong một phát nhà nào đó để chúng ta chia sẻ trong một cái lượng rất là nhỏ. Thì chia sẻ là chia sẻ càng nhiều càng tốt. Okay, so whatever will be the topics that you want to share, we all have to follow one universal recipe, which is every clinical treatment has to start from the future designs that we are looking for in order to be driven during the whole step by this final design. This is our GPS. Thì như vậy tất cả quá trình điều trị chúng ta đều có một cái cách thức chung, có một cái order, có một cái cách làm chung, đó là được hướng dẫn bởi cái khung hình tương lai, hướng dẫn bởi cái thiết kế tương lai, và cái thiết kế sau cùng này nó sẽ hướng dẫn cái quy trình làm việc của chúng ta. I know that it probably looks very easy to say that with you and you know it already, but you will see that this is the red line during the whole day. Thì nghe thì có thể dễ dàng, nghe cái điều này có thể rất dễ dàng và chúng ta đều có thể nghe ở đâu đó. Tuy nhiên tôi muốn nhấn mạnh tại đây là chính là cái sợi dây đỏ, cái sợi chỉ đỏ nó sẽ xuyên suốt và sẽ hướng dẫn chúng ta trong quá trình làm việc. So if we have to work on the two structure, we will be driven by what we call a mock-up.
this is today very mandatory. Thì khi mà chúng ta làm việc trên cái mô răng đó, thì cái hướng dẫn chúng ta là gì? Thì đó là cái là móc cấp, thì nó sẽ hướng dẫn cái quy trình mà chúng ta sửa soạn chẳng hạn. If you have to do plastic surgery, you will be driven by temporary and final design. Also, this is a new thing, new concept. Thì khi mà chúng ta làm trên những cái phẫu thuật tạo hình đó, thì chính là những cái khuôn sau cùng, là những khuôn tạm đó, nó sẽ hướng dẫn cái phẫu thuật tạo hình đó. When we have glued this IMAX cantilever bridge, for example, the same day of the bonding protocol, we also perform the connective tissue graft because we wanted the pink being driven by the final white. Thì chẳng hạn đây chúng ta làm cái cầu vói ở cái phần răng trước, thì trong cùng một ngày thì khi mà chúng ta giao cái cầu răng cho bệnh nhân thì bệnh nhân có luôn cái phẫu thuật ghép nướu, ghép mô mềm. Thì bởi vì là cái thẩm mỹ hồng này, cái pin này nó sẽ hướng dẫn vào cái thẩm mỹ trắng. But for this purpose, of course, you have to communicate with the technician in order to let him understand that he has to anticipate already what you will do in the mouth, on the cast. Thì bởi để vì cái mục đích này thì chúng ta sẽ trao đổi thông tin với cái người kỹ thuật viên khung hình, và người ta sẽ biết cách làm cái khung hình. Thì bởi vì đó là cái thẩm mỹ, cái khung hình mà chúng ta mong muốn đạt được. Because in the past it didn't work like this. First we have to do the pink, we wait for 2 months and then we have to do the white. Thì trong quá khứ thì chúng ta không có làm như vậy. Thông thường là chúng ta sẽ can thiệp trên cái thẩm mỹ hồng trước, chúng ta đợi 2 tháng, sau đó chúng ta mới làm cái răng và thẩm mỹ trắng. And last but not least, when you are placing implants, you are also guided by a surgical guide, which is also driven by the prosthetic project. Và sau cùng đó là cái điều sau cùng mà cũng là cái điều mà rất là quan trọng, đó là cái phẫu implant. Thì phẫu thuật implant thì thông thường sẽ được thực hiện bởi những cái máy hướng dẫn, và cái máy hướng dẫn đó sẽ xuất phát từ cái kế hoạch thực hiện khung hình. So we are guided for the drilling part, and we are guided also for the placement of the implant. Thì cái quy trình khung hình này nó sẽ giúp hướng dẫn cái phẫu thuật đặt implant. So now what I would like you to remind for this day is only this small part. The rest is only about small recipes. These are about concepts. But if you are able to have a clear vision, then the kit will be very easy. Thì cái thông điệp mà tôi muốn nhấn mạnh hôm nay nó rất là quan trọng. Thì cái thông điệp này chính là cái triết lý điều trị. Thì có thể những cái lâm sàng khác nhau, thì có thể đó là những cái chi tiết, những cái tiểu tiết nhỏ. Tuy nhiên chúng ta cần phải nắm cái thông điệp chính của cái ngày hôm nay. Because the biggest issue for most part of the dentist and most part of my students is the very first thing that they do when they are faced to a new patient is they already jump inside the mouth and they forget the main important aesthetic parameter. Thì những cái lỗi lầm mà của hầu hết những bác sĩ hay là những sinh viên mà tôi tự dạy, thì khi mà có gặp bệnh nhân thì cái điều mà đầu tiên nó làm đó là ra nhảy vào ngay miệng bệnh nhân để làm việc và không có nhìn bệnh nhân trên cái tổng thể về thẩm mỹ. What does it mean to say thinking as an architect? This means that the first thing is you need to know where do I want to place a wide corridor in the 3D position. Thì thế nào là việc như một kiến trúc sư? Thì là việc như kiến trúc sư là đầu tiên đó là chúng ta phải suy nghĩ là khi đối mặt bệnh nhân, đó là chúng ta sẽ coi được cái hành lang trắng, tức là cái khung hình trắng, cái phần thẩm mỹ trắng nó sẽ nằm ở đâu, chúng ta sẽ đặt nó ở đâu. Where do I want to place, ideally, the proportion that I'm looking for? Of course, all of you, you know that we have to lengthen this central incisor, of course. Thì như vậy là chúng ta đều nhìn vào bệnh nhân này, chúng ta biết là chắc chắn là phải làm dài thanh răng. Tuy nhiên cái đầu tiên quan trọng đó là chúng ta phải coi từ cái hành lang trắng chúng ta đặt ở đâu. So the main and only key question is: do I have to lengthen from the cervical area only? Do I have to lengthen from the incisal area, or do I have to play in both directions? That's the only things that you need to know. The rest for me, it's small shitty things. Thì đương nhiên là chúng ta biết phải làm dài cái răng này ra. Tuy nhiên chúng ta phải làm dài theo hướng nào? Tức là chúng ta làm dài là phía cổ răng, hay
hay là chúng ta làm dài phía cạnh cắn, hay là chúng ta phải kết hợp cả hai. Thì như vậy để trả lời câu hỏi này, đó là cái quan trọng nhất. Còn những cái giai đoạn điều trị đó là những cái chi tiết nhỏ không phải là quá quan trọng. Because the placement of the ideal proportion in the space is driven by aesthetic parameter, not by what you see in the mouth. Because in the mouth, it's already too late. Thì cái điều này nó được hướng dẫn vào cái gì? Hướng dẫn về cái thẩm mỹ chung của cái khuôn mặt, chứ không phải là chúng ta chỉ làm việc ở trong cái miệng hay không. You need to see when the patient smile, if it's like this, or if you don't see anything. That's the only thing that you need to know, basically. Thì như vậy chúng ta phải biết điều đó là khi bệnh nhân cười, tức là bệnh nhân cười thấy tất cả các răng, hay là bệnh nhân cười hoàn toàn không thấy răng gì cả, thì điều này sẽ ảnh hưởng đến cái quyết định điều trị rất là nhiều. And only when you know where you want to place the white, then you will start to think as a dentist. Thì một khi chúng ta đã câu trả lời là chúng ta đặt cái phần trắng này ở đâu, thì sau đó thì chúng ta mới suy nghĩ như là một cái nha sĩ. What does it mean to think as a dentist? This means that if you have to touch the tooth, do I want to be in the prep philosophy, a prepless philosophy, or no prep philosophy? Thì khi mà chúng ta suy nghĩ như một cái nha sĩ đó, thì lúc mà chúng ta đụng đến mô răng thì chúng ta sẽ coi thử là chúng ta phải cần có mài sửa soạn hay không, chúng ta sửa soạn ít hay là hầu như là chúng ta sẽ không có sửa soạn. If you have no tooth in the mouth, the only question is, I have to place some implants. Is it what we call the basic case, posterior, or is it a complex case and I have or not enough knowledge to take care of this case, advanced case? Thì chẳng hạn như khi chúng ta cần implant đó, chúng ta phải coi cái implant đó là một ca đơn giản, chẳng hạn như là ở vùng răng phía sau, hay là một ca khó, mức độ khó khi chúng ta làm implant ở vùng thẩm mỹ. What will make the difference between you and the other is not that because you prep better or that you drill better. It's just because you have the vision of the case. This will make the differences for sure. The rest for me is only small details that everybody can learn. Thì cái điều mà phân biệt và khác biệt giữa các bạn và những người khác không phải là các bạn sẽ mài cùi đẹp hơn hay là các bạn khoan xương đẹp hơn, mà cái khác biệt là cái tầm nhìn, tức là cái nhìn của các bạn về ca đó, tức là về tổng thể trên một cái ca điều trị. So now, in order to follow the plan of the day, now the question is first, we will start from the cosmetic topic to understand how we have to play with no prep, prepless, more than prep. Prep is not anymore so famous. And when we will finish this cosmetic chapter, we will import all of this knowledge in the functional chapter in order to have only one way of thinking. And this will be the second part. And the third will be a small part for dedicated to implant. Thì chúng ta sẽ bắt đầu với cái chương đầu tiên là về cái thẩm mỹ. Thì về cái thẩm mỹ này chúng ta sẽ xem những các ứng dụng về những cái mài sửa soạn, tức là không sửa soạn, là sửa soạn tối thiểu. Rồi chúng ta sẽ đi tiếp cái chương tiếp theo là cái chức năng. Chúng ta sẽ coi được cái cách áp dụng những kiến thức này trong cái quy trình làm việc như thế nào. So, when we want to start for no prep start to be very popular in Europe and in China and in US because dentists think that they will attract more patients if they guarantee that they touch nothing. But then, when you look at the final result, it is a disaster in 90% of the case that we have to renew and to completely remove. So the question is, we have to be aware about our everyday reality, which is not sometimes the reality of some brand or some commercial message. Pay attention. Thì khi mà chúng ta nghe đề cập đến cái không có mài, không có sửa soạn, thì đây là cái điều trị mà rất là thu hút, nó thu hút cả ở châu Á, ở Trung Quốc hay là ở Mỹ, thì nó thu hút rất là nhiều người. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta thấy là cái kết quả điều trị của cái ca này như thế nào, thì nó trong đến 90% trường hợp là nó sẽ có kết quả không có đẹp. Thì nhưng mà cái chúng ta quan tâm đó là trong cái thực tế hàng ngày, cái gì chúng ta có thể ứng dụng hàng ngày chứ không phải là cái điều trị xa vời có thể là không có ứng dụng được. If you look at the prefabricated veneer that you can see in US, for example,
very popular. If one of you is able to show me one beautiful, well-integrated case, I can hit on that and I can pay you. But I'm pretty sure that it is impossible because I never seen one beautiful cases. Chẳng hạn như nhiều cái vali, cái mặt dán mà không sửa soạn thì chúng ta nghe rất là nhiều. Nhưng mà nếu các anh chị ở đây có một cặp ca nào mà làm cái mặt dán vali mà không có sửa soạn, là cho tôi thấy kết quả sau cùng, mà nếu đẹp thì tôi sẵn sàng trả tiền cho quý vị. The question is why? Because 98% of the clinical situations that all of us we are intending to find are not what we call pure additive case. It's not true. If you want to have a beautiful immersion profile, you need to prep less, to prep a little bit, but to prep, to touch. Thì chúng ta được thấy là từ 95 đến 98% những cái ca lâm sàng chúng ta gặp nó sẽ không có thể nào mà nó nằm trong cái gọi là chúng ta chỉ có đắp thêm vào, mà hầu hết cái trường hợp chúng ta gặp phải trên thực hàng ngày đó là những ca lâm sàng chúng ta bắt buộc là phải mài, có thể ít hay nhiều, tuy nhiên chúng ta bắt buộc là phải mài. So this means that if you don't want to touch, if you really don't want to touch, then you will have the emergent profile of the tooth, and you will add an additional emergent profile which will create an overbulk and create inflammation for the cervical gingiva. Thì đơn giản là nếu chúng ta không có mài sửa soạn, thì khi chúng ta làm cái khung hình lên thì chắc chắn những cái phần đó sẽ có phần thua, tức là có phần dư ra, và đó là cái nguồn gốc mà gây ra cái viêm nướu về sau. And of course, if I want to share with you the no prep recipes, is because I know that there is a very small windows for indication that I want to share with you, but I don't want to let you have the feeling that you can do everything with no prep because it is bullshit. Bullshit, I see that you all understand, bullshit, yes. Thì đương nhiên cái mà không có sửa soạn nó cũng có những cái chỉ định rất là nhỏ, thì tôi có thể cho các bạn, cho quý vị thấy ở đây, nhưng mà các quý vị không nên có cái cảm giác là cái này có thể ứng dụng cho hầu hết tất cả trường hợp, thì điều đó hoàn toàn không chính xác, và đó là cái bullshit. So, bullshit, you also say bullshit again. I see. So, one of the good indication is after ortho treatment. Because when you have not ideal shape at the beginning, like risiform shape for the lateral, then you have to redesign the smile a little bit according to the communication with the ortho. Thì một cái chỉ định mà rất là thường gặp có thể là cái cách này, đó là những cái trường hợp sau khi chỉnh nha, những cái răng cửa bên có hình dạng không có bình thường, chẳng hạn như răng cửa bên hình dạng gạo, thì có thể là chúng ta sẽ dùng cái điều trị này để điều trị. Of course, to replace the two lateral, I will have to use veneers as a tool to get my final design. But if you look at that case, you can see that you can't fix the case only by doing only one veneer, because otherwise it will be a very wide veneer, which is not at all compatible with the final aesthetic outcome that we are looking for. Thì cái ca lâm sàng này tất nhiên là không thể nào chúng ta cần làm veneer, nhưng mà không thể nào chỉ với veneer mà chúng ta có thể điều trị được, bởi vì nếu như vậy chúng ta sẽ có những cái răng rất dạng rất là lớn và nó không có phù hợp với lại cái thẩm mỹ nói chung. So, of course, the first thing is when you want to go for no prep restoration, which means I would like to add on the central incisive, on the central proximal area, I will add some what we call chips. Okay? But these chips, if you want to get a beautiful aesthetic integration, first you need to increase the value with a bleaching in order to mimic and have a better aesthetic integration. Trường hợp này chẳng hạn như khi mà điều trị chắc chắn là chúng ta cần phải cải thiện được hai cái răng cửa giữa, thì chúng ta cần làm với những cái chips là những cái mặt dán sứ mà siêu nhỏ đó để chúng ta làm rộng thêm cái mặt cửa bên xa. Tuy nhiên thì chúng ta cần phải tránh trước chúng ta cải thiện về cái độ trong, về cái value của cái lâm sàng này. And we prefer to go for 5% carbamide, not oxygen. Carbamide peroxide,
for a young patient in order not to have a pain during the treatment. Otherwise, it can be very painful if you use like 5 or 6% hydrogen peroxide, which is much more stronger. Cái trà này trên bệnh nhân trẻ khi mà tẩy trắng thì tôi thích sử dụng cái 5% carbon peroxide thay vì cái hydrogen peroxide. Thì tôi nghĩ là sử dụng cái này thì nó sẽ ít có giảm cái nhạy cảm sau tẩy trắng hơn. And of course, when you will have to think about your white design, you can see that the two lateral are not symmetric, and you want to correct basically the pin part of one of them because it's too short. Và khi chúng ta nhìn tổng thể thì thẩm mỹ hồng đó, thì những cái răng của bên này nó hơi ngắn, thì đương nhiên chúng ta cũng phải cải thiện lên cái thẩm mỹ hồng. So, just by using an electric scalp, very simple, a simple gingivectomy, in 1 week you can have this beautiful healing, and you have just to make a preplace for the veneers. Chỉ sử dụng cái cắt nướu đơn giản của bằng dao điện thì chúng ta thấy là sau một tuần chúng ta đã cải thiện cái phần thẩm mỹ hồng và có thể làm cái veneer mà hầu như là không có sụt sỏi. So it will be preplace for the veneers and no prep for the central and also for the canine in order to have a beautiful and ideal lateral incisor. Vì trong trường hợp này thì hai cái răng cửa bên thì sửa soạn tối thiểu, còn hai cái răng cửa giữa thì hầu như là không có mài sửa soạn. And the trend when you go for no prep, the trend is not to go for feldspathic with a refractory guide. You can do it, but it's much more complicated and much more expensive. The future in our practice is to go for press and polish and stain, or mill, polish and stain, not to make layering and layering and layering, especially for these delicate pieces. Too complicated. Thì trong cái ca này, những cái răng cửa giữa khi mà chúng ta muốn làm những cái chip mà không có sửa soạn thì nếu mà làm với cái sứ mà feldspathic thì nó rất là phức tạp. Những cái phần feldspathic mà đắp từng lớp rất là khó. Trong trường hợp này thì thường chúng ta nên làm cái loại sứ ép. And as you can see, because we wanted to bleach before, we will use a ceramic with already a lot of white inside. That's why we have selected the bleach empty, which gives you some translucency, and the bleach will give you a lot of white to have a good mimetism between the white tooth and the white ceramic. Thì cái răng này là sau đó là được tẩy trắng, cho nên chúng ta sử dụng cái sứ mà nó cũng khá là trắng, sử dụng cái màu là bleach để nó có cái sự tương đồng giữa cái màu trắng của sứ và cái răng sau khi đã tẩy. Because if you don't use bleaching before, you will have some yellowish initial color, and then when you will glue some translucent regular ceramic IMAX, you will have a yellowish or translucent gray margin, and it is not very aesthetic. Thì ở đây cái bí mật ở đây chúng ta tẩy trắng thì chúng ta làm cho cái răng nó trắng lên và chúng ta thấy không còn những cái ánh màu vàng. Nếu chúng ta không có tẩy trắng thì trong cái răng nó còn những cái đường nét ánh màu vàng, thì sau đó chúng ta làm sứ thì nó sẽ có cái ranh giới mà nó rất là dễ nhận biết được. So again, you have to see and to understand that for all the shapes, you need to go for monolithic, because in most part of the lab, people are very good for making a simple wax. Waxing is simple. Layering with powder is much more complicated. Khi mà chúng ta làm những cái chip, những cái mặt dán sứ siêu nhỏ đó, thì cái mà dễ là chúng ta nên làm cái monolithic và sau đó chúng ta stain màu. Monolithic thì nó sẽ dễ làm hơn, bởi vì nó được chuyển đổi từ cái sáp trước làm wax sẽ rất đơn giản, còn chúng ta đắp từng lớp mà làm có một hình dạng mong muốn thì rất là khó. And one of the beauty of the IMAX portfolio is you can select different range of translucency, opacity, value, less value. So you can customize as much as you want, and once you have selected the ingots, after you have just to press and to polish. Thì một trong những cái mà điểm đặc biệt của cái sứ IMAX là chúng ta có nhiều cái translucency, có những cái độ trong, những có opacity, cái độ đục khác nhau, có những cái màu sắc khác nhau chúng ta có thể làm. Và khi chúng ta đã chọn cái màu sắc như mong muốn và chúng ta chọn cái ingot như mong muốn, thì sau đó thì chúng ta chỉ có việc là ép và sau cùng là chúng ta sẽ làm đánh bóng. Second, because you use a press technique and a monolithic restoration,
it's less fragile than the feldspathic, because I can tell you that if you are doing these ships with feldspathic, you will swear a lot during the test. This is first things. Thì khi chúng ta làm bằng nguyên khối và monolithic và với lại cái sức ép thì nó sẽ cứng chắc hơn, ít dễ vỡ so với cái feldspathic. Trong trường hợp này khi chúng ta làm với feldspathic và khi chúng ta thử thì chúng ta sẽ rất là hồi hộp bởi vì nó dễ bị gãy. And I believe that there is no place for additional stress in our everyday practice. So we need to keep cool and not to be stressed by the possibility of fracture for our restoration. Otherwise, you don't want to do it. Thì trong thực hành hàng ngày thì tôi sẽ muốn thận trọng những cái vật liệu quy trình mà để không có tạo ra quá nhiều áp lực. Bởi vì nếu như chúng ta làm quá nhiều cái áp lực, chúng ta cứ sợ cái gãy thì làm việc rất là phần mềm. So even if this is less fragile, we have to follow special bonding sequences in order to be sure that we will glue in the proper way. So first, we start by the fragile part, that one, because we don't want any kind of contact. And after, we glue finally the veneer, and then we have the possibility to make some proximal correction because it's much more resistant. Mặc dù là cái này nó khó bị gãy, tuy nhiên chúng ta cũng phải có một quy trình làm việc đúng. Chẳng hạn chúng ta sẽ quy trình dán, chúng ta sẽ dán những cái mà nó yếu hơn trước, chẳng hạn như những cái chip hai cái răng cửa răng trước, sau đó thì chúng ta mới làm cái veneer răng cửa bên. Thì khi chúng ta dán cái răng cửa bên sau cùng thì chúng ta lúc đó chúng ta có thể điều chỉnh những cái tiết điểm. And then we have to glue one by one, placing one individual dam, because we believe that it is accessible to do one individual dam instead of placing the dam for all, which is not at all very. It's popular on Facebook, but not popular in the everyday practice. So it's two different worlds. Thì chúng ta nên khi dán, chúng ta nên dán từng cái một và chúng ta sẽ đặt rê cô lập ở từng cái răng một. Tuy nhiên có thể chúng ta cũng đặt rê tất cả cái cùng lúc, nhưng mà cái điều này nó không có phổ biến, nó chỉ có phổ biến trên Facebook thôi. And for that, we are using this beautiful instrument, which is Optrasculpt pad. It's from Ivoclar. It is not at all made for that. It's supposed to sculpt the composite, but this is a beautiful instrument to apply the ideal pressure on your veneers or your ship, whatever you want, during the cementation. Thì có cái dụng cụ nhỏ rất là hay, rất thú vị, đó là Optrasculpt. Thì cái dụng cụ này nó giúp là chúng ta giữ cái mặt dán đó, chúng ta giữ cái áp lực của cái mặt dán trong quá trình mặt dán, thì nó rất là dễ làm. And the beauty of the tip is that it's very smooth, so it like if it absorb a little bit, you know, the loading, and then you can create an horizontal pressure on the veneers and a little bit in the cervical direction to be sure that you will get the ideal fit of your restoration with your prep. Thì cái dụng cụ này có cái phần mềm, cái đầu đó, là khi chúng ta đè lên thì chúng ta có thể đảm bảo được cái vị trí của cái mặt dán đó nó đúng, nó thích xác với lại cái mô răng bên dưới. Because the biggest issue for all of us when we are gluing veneers, when you place the resin cement, then we remove the excess. But the resin cement wants only one thing, is to push the restoration out because of the viscosity. So when you remove the excess, your veneer is not anymore perfectly inserted. That's why after removing 80% of the excess, you have to use this instrument and you will apply in a very soft way and you will see some excess. Again, this, you don't remove it. I will explain. Thì như vậy cái khó khăn mà khi mà chúng ta làm, chúng ta dán cái veneer đó thì chúng ta để xi măng vào, thì có thể là khi mà sau khi chúng ta làm sạch cái xi măng xong thì cái mặt dán veneer không có khít sát với cái mô răng như là như ban đầu. Thì như vậy đầu tiên là chúng ta sẽ ấn cái veneer xuống thì chúng ta thấy là khoảng 80% xi măng dương sẽ trào ra. Sau đó chúng ta dùng cái dụng cụ này chúng ta đè nhẹ lên cái mặt dán một lần nữa. Thì khi đó chúng ta sẽ thấy một lượng ít xi măng nữa nó tiếp tục nó dư ra, nó trào ra nữa. Thì cái phần xi măng nhỏ này sau dư đó thì chúng ta khoan và lấy sạch, chúng ta có giữ nguyên đó. Thì tôi sẽ giải thích làm sao. Because if when you apply the Optrasculpt, you see that of course there is some new excess because of the ideal insertion. If you remove this excess again, then at very high magnification, you will see on the margin a concavity, which means that the margin is not full of resin.
and then you won't have a beautiful long-term stability because the gap, the margin has to be full of composite and not empty. Thì lý do là tại vì làm sao, tức là cái làm sao đó khi chúng ta dùng cái ốc spoon này chúng ta đè lên cái mặt dán sứ thì chúng ta thấy một cái lượng xi măng rất là nhỏ sẽ trào ra ngay chỗ cái ranh giới, ngay chỗ cái đường viền đó. Thì chúng ta không nên lấy sạch cái xi măng này thì chúng ta pha và lấy sạch. Bởi vì nếu chúng ta lấy ngay đó, thì sau đó có thể chúng ta tạo ra những cái khoảng trống, cái phần lề, cái phần khe hở giữa cái mặt dán sứ vô răng. Mà thông thường là cái khe hở này chúng ta muốn nó được lấp đầy bởi cái xi măng dán. And you will have to use only scalp number 12 just to remove the excess with traction. No need of use of burr, otherwise you destroy the beautiful surface texture that you get from the ceramic, from the lab. Và khi chúng ta nhớ là khi chúng ta lấy những cái phần dư xi măng thì chúng ta nên dùng cái lưỡi dao, chúng ta không nên dùng cái mũi khoan, vì chúng ta dùng mũi khoan thì chúng ta sẽ làm phá vỡ đi cái sự liên tục cũng như là cái đường viền hay là cái sứ mà đã được làm trước đó. And most part of our veneer scale, not all, but most part of them, we use some violin aesthetic light, which means always select the whiter resin cement and not the translucent one. Otherwise, you can lower the final value of your veneers because of the translucency. Thì khi mà chọn màu cái xi măng mà dùng cho veneer thông thường nên chọn màu sáng, không nên chọn cái màu translucent, chọn cái màu trong. Bởi vì khi mà sau khi chúng ta trùng hợp cái màu thứ thì có thể là nó sẽ làm cái màu nó sẽ đảo hòa lên lại. And one of the advantages of the violin aesthetic is that even if the excess has completely light cure, you can, with the scalp, the pieces can be removed in one block or two blocks. So very easy to remove. Với cái loại xi măng mới violin mà aesthetic thì khi có những cái xi măng mà dư nó trào ra thì nó rất là dễ lấy. Bởi vì chúng ta có thể thấy là nguyên cái khối rất là lấy đi rất là dễ dàng. Sometimes, if we are not using the violin aesthetic, it is only for some optical reason, because some cases like very severe dyschromia, for example, we prefer to use a dentin, flowable, restorative composite to glue in order to have more reflection under my veneers and to maintain the value. Thì như vậy thì thông thường xi măng sử dụng đó là cái violin aesthetic. Tuy nhiên trong một số trường hợp mà cái màu răng nó bị nhiễm màu rất là đậm thì đôi khi là chúng tôi sử dụng cái màu mà liên quan đến màu ngà thì nó sẽ cái composite của màu ngà thì nó sẽ không có làm thay đổi cái value của cái mặt dán. You have to know that every time you are making thin veneer, which means below 0.8 mm, you have a final impact of the final color with the resin cement. If you are beyond, there is no impact on the final color. Khi mà chúng ta sử dụng cái mặt dán sứ mà mỏng, tức là nó nhỏ hơn 0.8 mm, thì như vậy cái màu của cái xi măng bên dưới nó sẽ ảnh hưởng đến cái màu của đoạn sâu cùng. Khi mà cái bề dày của cái mặt dán mà lớn hơn 0.8 mm, thì khi đó thì cái màu xi măng nó sẽ không có bị ảnh hưởng. So going back to our case, first we glue the two ships one by one. Quay trở lại cái ca lâm tràng thì chúng ta sẽ dán hai cái chip là hai cái mặt dán sứ nhỏ trước và từng cái. And after we glue the two veneers in order just to finalize the design and to be able, to facilitate the correction of the proximal contact if we have to touch something. Sau cùng thì mới dán hai cái mặt dán hai nửa bên. Thì khi đó nếu chúng ta cần phải chỉnh sửa những cái khuyết điểm thì chúng ta có thể chỉnh rất dễ dàng. And especially when we are faced to a young patient like this, she is only 19. Khi mà chúng ta có những bệnh nhân trẻ như vậy, she's a baby. 19 tuổi, bệnh nhân giống như một đứa trẻ. So, if this is your daughter, it's always the same story. If this is your daughter, you want to make 6 or I don't know how many veneers? No, nobody will do it. Here in this room, if this is your daughter, nobody will make 6 veneers. So don't do it for your patient. Thì bệnh nhân này, nếu bệnh nhân này là con gái chúng ta thì sao? Chắc chắn là chúng ta sẽ không muốn làm 6 cái mặt dán đúng không ạ? Thì nên là trong trường hợp này thì không nên làm 6 mặt dán cho bệnh nhân.
So this was the main message that I wanted to share with you about the no prep philosophy. So the windows of indication, just remind this. Very narrow, very, very narrow, mainly after auto treatment just to customize the smile design. Như vậy cái chỉ định mà cho những cái trường hợp mà những cái mặt dán mà không có sửa soạn nó rất là ít, nó rất là nhỏ, thì hầu như những trường hợp mà có thể làm đó là những trường hợp sau cái điều trị chỉnh da chúng ta muốn là làm thu hẹp nhỏ cái khoảng thôi, còn cái chỉ định thì rất là ít. And now we start to go a little bit deeper, but in the smile design rehabilitation, with something which is not purely additive and then which is supposed to be a little bit more complicated. Chúng ta sẽ đi tiếp vào những cái ca lâm sàng phức tạp hơn với những cái thiết kế nụ cười. Nó không phải là những cái ca mà chỉ cần phải up thêm lên, cái ca này sẽ cần làm nhiều thứ hơn. So, one of the issues here, of course, is that we want to redesign the tooth central and to transform this rotated canine. Ở đây thì chúng ta cũng thay đổi hai cái răng cửa giữa và chúng ta cũng thay đổi cả thể cái răng ngang cũng bị xoay. But we wanted to keep the other lateral as our references for the shape and for the color because it was very nice. Chúng ta sẽ bảo tồn cái răng cửa bên kia và chúng ta sẽ có những cái điểm chuẩn về cái hình dạng cũng như là cái màu sắc của nó rất là đẹp. So one of the difficulty first is because of the history of the crown, which is based on the central incisor, we had a metal post, a lot of corrosion, and then just create some very dark dyschromia on the root that you can see through the gum. Thì cái khó khăn của ca này là bệnh nhân phải có sẵn cái mảng xương kim loại trước đó, bệnh nhân có một cái chốt kim loại, thì tất cả những cái len này chúng ta thấy là nó ánh lên rất là rõ qua cái mô này. So this means that if you want to just mask this very dyschromia, very heavy dyschromia on the root through the gum with this gray effect, you have to use a very minimally invasive connective tissue graft just to get it thicker and to mask the root. Trường hợp này nếu mà chúng ta muốn che đi cái ánh đen của cái chân răng bên dưới đó thì chúng ta làm một cái phẫu thuật rất là sao nó tối thiểu, nhưng mà ghép thêm cái mô liên kết bên dưới để làm dài cái mô mềm này lên. So, step number one, we perform a wax-up, and this wax-up was ideal, but to make the wax-up, the technician has to touch the cast on the canine before making the wax. I repeat, we have to touch the cast before making the wax to have the ideal convexity. Như vậy thì trên cái mẫu hàm đó thì cái đường viên sẽ làm cái là cái wax up. Cái wax up thì đương nhiên là để làm cái này với một cái hình dạng, với một cái tỷ lệ mà lý tưởng đó, thì đương nhiên là cái đường viên phải mài chỉnh trên cái răng thật cao, cho nên là phải mài chỉnh trên cái răng thật cao trước khi làm wax up làm sao. So, when I have to make my silicone index from my wax-up and I have to transfer it inside the mouth, sau đó tôi sẽ làm một khóa silicone và tôi sẽ chuyển khóa silicone này từ mẫu hàm sang trên miệng. I touch something on the cast, but I didn't touch in the mouth. You follow me? Như vậy thì tôi đã mài chỉnh trên răng thật cao, nhưng tôi không có được mài trên cái răng tự nhiên. So, when I will insert the cast, the silicone index, where I fulfill my bisacryl material, it is, if you play with Ivoclar, it will be Telio. In April, I told you can play with Luxatam, I mean, just a bisacryl resin. Then you will have a friction of your silicone index when you want to insert it. Như vậy là khi mà chúng ta chuyển khóa sắt này sang trên miệng, chúng ta chuyển các cái khóa silicone sang trên miệng, chúng ta sẽ dùng những cái nhựa acrylic, có thể là bất kỳ cái loại vật liệu của công ty nào, chúng ta chụp lên trên răng. Thì đương nhiên chúng ta sẽ thấy nó bị căng, bởi vì cái răng thật cao là đã được mài, và cái răng trên miệng, cái răng xoay đó là chưa được mài, cho nên chúng ta thấy cái khóa silicone nó sẽ rất là căng và nó sẽ khó vào. And this means that where I have this friction, I can of course insert, but then there is no more place for my bisacryl resin to be present. So this mock-up number one will be used as a guide to show me where I need to cut
Như vậy cái này là cái mock-up số 1, thì khi mà chúng ta đền nhiều chúng ta chuyển workshop thành cái mock-up này mà chúng ta chưa có mài răng đó, thì chúng ta thấy là những cái phần nào cái răng nó bị xoay, nó bị nhô ra đó, thì cái chỗ đó nó sẽ không có cái nhựa dính trên đó và nó sẽ lộ cái mô răng. Thì cái mock-up này sẽ cho thấy những cái chỗ mà chúng ta cần phải mài bỏ bớt đi. So that's why you will need to make a slice like very straight prep, very flat, to flatten it, in order to be sure that the mock-up number 2 will have a free insertion without any kind of friction. Sau khi mà chúng ta mài cái chỗ mà nhô này ra đó, thì như vậy khi mà chúng ta làm cái mock-up lần 2 là chúng ta dùng cái khóa silicone đó, chắc chắn nó sẽ không còn bị căng, nó không còn bị khó như là chúng ta đưa vào lần đầu nữa. So this is the only case when the tooth is too buccal. This is the only case in the cosmetic dentistry where the dentist has to touch something before having the ideal design. Thì đây là cái trường hợp mà duy nhất và trường hợp thường gặp khi mà cái người bác sĩ bắt buộc phải mài chỉnh nhẹ lên trên răng để có một cái hình dung, có một cái kết quả sau cùng, hình dung kết quả sau cùng và bắt buộc phải mài răng để cái răng nó là nhô ra phía ngoài. So now let's try to understand the scenario of the story. This in red where the initial clinical situation with here some excess of volume. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái câu chuyện này hiểu rõ hơn. Thì chúng ta thấy cái đường mà chấm màu đỏ đó, đó là cái đường mà những cái hình dạng của những cái răng ban đầu, thì đó là những cái răng mà khi mà chúng ta căng đi. White, you can see the ideal wax and the final design that we are looking for. Và cái đường màu trắng đó, đó là cái đường mà lý tưởng, cái đường kế hoạch phần lý tưởng mà chúng ta sẽ mong muốn đạt được. So when I apply my mock-up number 1, it is like this. Thì khi mà tôi thực hiện cái mock-up số 1 đó thì nó sẽ là giống như vậy. So this means that when you will have the contact between your silicone index and the vestibulated canine, then my silicone index will be pushed a little bit to buccal in order to be able to be inserted. Thì cái mock-up số 1 đó là khi mà chúng ta đưa cái khóa silicone mà chúng ta để cái nhựa vào đó thì nó bị vướng với cái phần nhô ra, cho nên là cái khóa silicone đó có thể là nó không có xuống sát đến cái răng được mà nó sẽ hơi bị nhô ra phía ngoài. So that's why we have to touch and to remove this volume in order to go for mock-up number 2. So we remove, we throw it, we remove, and then we make the same silicone index, the same bisacryl material, and then you replace inside, but with a free insertion. Thì sau khi cái mock-up số 1 xong đó, thì chúng ta thấy là cái phần nào cái răng nó nhô ra thì cái phần này chúng ta sẽ mài chỉnh đi, chúng ta mài bỏ đi, thì như vậy có thể là điều đó nó cho phép chúng ta thực hiện cái mock-up lần thứ 2. Và cái mock-up lần thứ 2 này khi chúng ta đưa cái khóa silicone vào thì chắc chắn nó sẽ không còn bị vướng bởi cái phần cái răng nó bị chìa ra ngoài nữa. So then when my mock-up number 2 is well installed, how can I control that it is well done? Just by looking at the area where I cut, and it has to be covered by a very thin layer of resin, of my bisacryl resin. Như vậy để kiểm tra là cái mock-up lần 2 này coi nó xuống sát hay không á, thì thông thường chúng ta sẽ kiểm tra là cái chỗ mà nó nhô ra, răng nhô ra chúng ta mới mài trước đó, thì nếu như mà đúng là thông thường nó sẽ được phủ được lớp nhựa rất là mỏng. So then we can start to prep through the mock-up following the normal guide. Thì sau đó thì chúng ta có thể là mài sửa soạn xuyên qua cái mock-up này luôn. And you can see that because I am using only partial bonded restoration, I can propose for my canine a kind of very simple design without any kind of retention, because I didn't want my canine or my veneers to be overloaded. So that's why you need to keep all the palatal part completely free, because I don't want my veneers being functional. Ở đây chúng ta thực hiện cái mặt dán là bán phần, cho nên cái phần sửa soạn chúng ta thông thường nó nằm phía ngoài thôi. Quan trọng là ở răng nanh thì tôi không muốn cái mặt dán nó phủ ở cái phần trong,
cái phần mà chịu cái chức năng rất là nhiều. And then we made one crown, one veneers, only 3 restoration in order to glue everything. But I would like just you, for that case, to remind that every time tooth is in buccal position, you need 2 mock-up if you want to avoid story or mistake. Thì ở đây là tôi chỉ thực hiện có 3 cái cục hình, 3 cái cục hồi thôi, 1 cái mão và 2 cái veneer. Thì ở đây cho chúng ta minh họa cho thấy cái trường hợp mà cái răng nó bị chia ra ngoài. Khi chúng ta làm cái mock-up thì chúng ta phải làm 2 cái mock-up khác nhau. And if you don't believe me, now I want to share with you my failure. And I learned 10 times more when I make some failure than when everything is perfect. But I want to share with you in order to avoid you to make the same mistake. Tiếp theo tôi muốn chia sẻ với các bạn những cái thất bại. Thì tôi thấy là thông thường với những thất bại tôi có thể học được 10 lần hơn so với những cái thành công. Thì đây là thất bại tôi muốn chia sẻ với lại quý vị. American people, they say learning by doing. Thì người Mỹ thì nói là học bằng cách làm. So, if you don't want to have mistake or issue with your patients, don't treat them. Nếu chúng ta không If you want to be sure. Thì chúng ta nếu muốn chắc chắn 100% mà không có thất bại thì chúng ta đừng làm gì hết, chúng ta không điều gì được nha. These cases we had some disposition and dyschromia, okay? Thì cái lâm sàng này chúng ta thấy là cái răng, cái vị trí nó lệch lạc, chúng ta có những cái điểm nó màu sắc. And the patient was looking for white smile and aligned smile. Và bệnh nhân mong muốn là có một nụ cười trắng hơn và cái răng nó sẽ đều đặn hơn. And we started to build the project to align the tooth and to get it more whiter. Thì chúng tôi cũng bắt đầu với kế hoạch làm cái răng, chúng ta làm cái răng cho nó thẳng hàng lại, cũng như là làm cái nụ cười nó sẽ sáng lên. And she was positively surprised and she said, yes, it's not bad. And we go directly for the prep step. Và sau khi làm cái mock-up xong thì bệnh nhân hài lòng, bệnh nhân ngạc nhiên và rất là thích. Và chúng tôi đã tiếp tục đi đến cái giai đoạn thứ 2, cái đoạn mà sửa soạn. So I follow that we have learned already that we have to prep from the final design guided by our, silicone index. Thì tiếp theo là tôi tiếp tục mài trên nguyên tắc mà đã định học, tức là sẽ mài dựa trên cái kết quả sau cùng và dựa trên cái kiểm soát bằng cái khóa silicone. And then when I look at the prep, I was happy because I kept most part of the enamel, except on that area because of the rotation. And I made my prep and I started to glue everything 2 weeks later. Thì sau khi mài sửa soạn xong thì tôi rất là hài lòng bởi vì hầu hết cái sửa soạn tập trung vào trên phần men, chỉ có cái phần nhỏ thì cái ngà nó lộ ra do cái răng nó xoay rất là nhiều cho nên cái phần đó mài vào trong ngà. So maybe if I was living on the west coast of US, this should be very highly appreciated. But I am living in Europe with a different sense of aesthetic. Thì đây là cái kết quả khi tôi làm khi sau khi tôi thử. Thì nếu như tôi là sống ở Mỹ thì đây là kết quả sẽ được đánh giá rất là cao. Kết quả sẽ được bệnh nhân rất là hài lòng. Tuy nhiên tôi không sống ở Mỹ, tôi sống ở châu Âu. And 1 month later, when I asked my patient to come for the final pictures and just to see how is it, I just opened the door of the waiting room and just looking at her face, I understood that there is something wrong in the story. Thì sau khi tôi cho bệnh nhân ra ngoài và ngồi để xem kết quả, thì khi tôi mở cửa ra, bệnh nhân rất là mừng đợi. Thì khi tôi nhìn thấy bệnh nhân, tôi biết là có cái gì đó nó không có hay xảy ra. So she told me, doctor, I know that you have made a proper job, but what you did in my mouth, it is not my mouth, it is not customized for me. Thì bệnh nhân nói là bác sĩ ơi, tức là bác sĩ đã làm công việc rất là tốt. Tuy nhiên thì cái kết quả này không phù hợp với kinh nghiệm của tôi. So then what you do, what you will do? Thì như vậy khi mà chúng ta gặp tình huống như vậy, chúng ta sẽ làm gì ạ? One of you have some idea about now it's done, it's finished. Give back the participation.
So I offer her 2 weeks in Maldives Island, but it was not enough. Tôi tặng cho bệnh nhân 2 tuần ở đảo Maldives nhưng mà cũng không có đủ. No joking. When there is an issue, you have to fix it. You can't leave a patient unsatisfied. It's not for veneers, it's impossible, and also for the rest. Đương nhiên là khi có vấn đề xảy ra chúng ta phải tìm cách giải quyết, chúng ta phải có được cái sự hài lòng của bệnh nhân. And she was a very nice patient, and she told me 2 very accurate things. She told me first, it's too bulky for the dynamic of my limb. She was not very well with this, you know. Second, she told me it's too white. Thì bệnh nhân này là bệnh nhân rất là thực tế, rất là dễ thương. Thì bệnh nhân nói tôi là 2 cái điểm mà rất là quan trọng. Thì đầu tiên á, bệnh nhân nói cái hình dạng này làm cho cái cử động của môi má nó không có dễ chịu, nó rất là khó cử động. Và cái điểm thứ hai là bệnh nhân không có thích là cái màu nó quá trắng. So, to answer to the question number 1, which is why this is too bulky, it's because I made a wrong design. And to answer to the question number 2 about the color, is because I made the wrong choice of ingot. Thì cái câu hỏi cái câu trả lời đầu tiên mà cho cái hình dạng thì nó là do cái vấn đề chúng ta thiết kế cái hình dạng bị sai. Và cái câu trả lời cho câu hỏi thứ hai, cái vấn đề thứ hai, cái màu quá trắng tức là tôi đã chọn sai cái ingot. So the story now is to understand where the mistake started. Bây giờ câu hỏi đặt ra thì cái sai lầm này nó bắt nguồn từ đâu? The mistake started because for that case, our technician started only by being additive without touching the cast. Thì cái sai lầm đầu tiên là do cái kỹ thuật viên mà khi làm cái workshop thì không có mài cái rang viên mà chỉ có làm bằng cách là bắt thêm vào. Because when a tooth is rotated, 50% of the tooth is out of the regular convexity. Khi cái răng nó bị xoay đó, thì hơn 50% cái răng nó đã nằm xoay nó nghiêng nó trồi ra phía ngoài. So this means that first we have to cut this excess in order to create the ideal line. We didn't do it. This is the beginning of the mistake. Thì như vậy cái sai lầm đầu tiên là thay vì là chúng ta phải mài bớt, phải gọt bớt cái mẫu mã thật cao trước khi thực hiện cái workshop thì cái điều đó là không được thực hiện, cho nên những cái răng nó bị trồi, nó bị nhô ra ngoài quá nhiều. And of course, then we have to redo. If you look at the smile, she didn't have a prominent smile before. Now she has an over-powerful smile. Khi chúng ta nhìn nụ cười chúng ta thấy là cái răng nó chìa ra trước quá nhiều và nó là quá rõ, trong khi trước đó là bệnh nhân không có cái điều này. But she is between smiling, sleeping a little bit. First row you can't sleep. If you want to sleep, you need to be last row. So, then we have to change this balance because there is no good balance between this floor and this floor. It's over. Thứ hai là cái tỷ lệ của tầng mặt dưới, răng tầng mặt dưới so với tầng mặt dưới nó không có thích ứng, nó không có tương ứng. So now going back to the case, what we have to do? Quay trở lại cái lâm sàng này bây giờ chúng ta phải làm gì? One of you has a question, has some idea about what we can do. Thì quý vị đây có cái Sorry to disturb you during your sleep, but just I asking in case. Thì cái này không phải là để cho quý vị thức dậy giấc giấc mà chỉ hỏi là để cho chúng ta gặp cái ca lâm sàng, tức là chúng ta đã dán xong hết rồi, bây giờ cuối cùng thấy bệnh nhân là không hài lòng về cái thẩm mỹ, về độ nhô cũng như là cái màu sắc, thì bây giờ chúng ta làm gì? Làm lại mài cái xứ đó luôn. Some answer we gonna redo again. We remove the... Okay, remove. But what does it mean to remove? You remove everything? Thì cái tháo ra là cái gì? Tức là chúng ta tháo ra tất cả cái mặt dán này sao? Không, nghĩa là mài trên mặt dán đó luôn. Because if I remove everything, what will be my references? What will be my starting point? Because I will go back on my prep, but then I don't know how much I have to recreate some volume. Nếu chúng ta tháo ra thì bây giờ sao chúng ta tháo, chúng ta cắt bỏ mặt dán ra thì bây giờ là khi chúng ta gặp
cái cùi răng cũ thì tôi cũng không biết cùi răng là đủ hay là thiếu hay là nó như thế nào so với cái phần sau cùng. So, without anesthesia, we started to cut on the ceramic, to flatten the ceramic in order to get the ideal design and to see what is the answer of the patients. Thì đầu tiên tôi làm là tôi hoàn toàn không có gây tê gì hết, tôi mài trực tiếp lên cái lớp sứ đó để chúng ta coi thử là coi cái độ nhô như vậy nó sẽ có phù hợp với bệnh nhân hay không trước đã. And then the patient started to say no, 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 yes, because she has no anesthesia, so she can feel there is only one possibility, not thousand. Thì như vậy bởi vì bệnh nhân là không có gây tê nên khi chúng ta cứ mài thì khi nào mà hết lớp sứ thì And you can see that when we reach the ideal design, there is already no place for the ceramic. Why? Because the design was wrong. Thì khi mà chúng ta đã đạt được cái hình dạng mà tương đối là phù hợp thì chúng ta thấy là cái mô răng nó lộ ra, thì cái điều nghĩa là chúng ta không có cái khoảng nó theo sứ, thì cái điều này nghĩa là cái design, cái thiết kế ban đầu nó hoàn toàn bị sai. Cái thiết kế này là thiết kế ban đầu đúng rồi. So when she said yes, then I started to pray. Thì khi bệnh nhân nói ok là nhận rồi thì lúc đầu là cầu nguyện. So very fast you have to take impression to record this design. Thì một khi mà cái hình dạng mà bệnh nhân đã đồng ý là 2 lần rồi thì chúng ta sẽ lấy dấu ngay lập tức để chúng ta ghi nhận lại cái hình dạng mà mong muốn này. And then you have to use this ceramic, this mock-up. It is a luxury mock-up, but you will have to use it as a regular mock-up, which means cutting through 0.5 as we know. Thì như vậy thì sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái này như là một cái móc cấp, thì có thể cái móc cấp này nó hơi đắt tiền chút xíu nhưng mà chúng ta sẽ mài trực tiếp xuyên qua cái móc cấp này. And you can see if you have some doubt about the adhesion, you can see that with the Emax it is exactly if I am cutting enamel, it is completely glue inside and there is no one possibility to remove by big pieces. It is already completely integrated. That's why I believe so much in bonded ceramic. Thì khi mà chúng ta mài xuyên qua cái lớp sứ Emax này, chúng ta thấy là nếu như có quý vị nào nghi ngờ và không có tin vào cái hình dáng như thế này, thì hầu như là chúng ta không có một cách nào chúng ta tháo nguyên một cái mảng lớn để mà chúng ta phải mài hết. Và chúng ta thấy là cái Emax sẽ dính trên cái men răng thành một cái khối. And then, of course, when I was 0.5 millimeter just under this final design, my prep are a little bit more invasive. Why? Because of the initial situation, it was not ideal. Thì một khi mà tôi đã mài cái khoảng có là chỉ 0.5 mm so với cái kế hoạch sâu cùng, thì chúng ta thấy là cái mài chúng ta nó xâm lấn khá là nhiều. Tại sao điều này? Đương nhiên là bởi vì cái răng ban đầu nó chiều ra ngoài rất là nhiều và chúng ta muốn thay đổi cái điều đó. And if there is some dentin area on your prep, around 20%, 30%, it's not at all a problem. If there is more than 50%, even 60%, with only a pellicular prep without palatal recovery, which is what we recommend, this can be a problem for the long-term stability of your veneers. Thì khi mà cái phần ngà lộ ra khoảng 20-30% thì nó cũng không phải là vấn đề lớn. Tuy nhiên khi mà nó vượt qua 50% cho đến 60%, thì khi đó thì nó tự ảnh hưởng đến hình dáng. Và như vậy thì đôi khi chúng ta cần phải làm cái hình dáng là có cái phần phủ ở phía trong. Và cái điều này chúng ta không muốn làm. Second, if we had some old composite filling in the proximal area, you have to replace it by a dentin composite material, as we did here and here, in order to use it as if this is a normal tooth without thinking. Trong trường hợp cái răng này nó có những cái xoang sâu ở bên thì chúng ta sẽ trám lại với những cái composite có màu ngà. Sau đó thì chúng ta coi như đó là cái mô răng, chúng ta không cần suy nghĩ gì nữa. Why? Because the new composite is far away different from the composite
of the 80s or the 90s where we got a lot of water absorption, which modify, you know, the mechanical property. But the new one is not like this, much more stable. So you don't have to think, you just full, you feel, and you think as if this is the tooth. Composite ngày nay thì cái tính chất nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với những composite bằng thế hệ trong những năm 80, 90. Thì composite ngày nay sau khi chúng ta trám xong thì nó rất là ổn định và cái khả năng hấp thụ cái khả năng bị mòn là rất là thấp, cho nên chúng ta đánh trám cái xoang sâu ở bên, sau đó chúng ta xem như nó là cái mô răng của chúng ta thực hiện cái mặt dán xương đây đó. And then, instead of choosing the same ingot, we used to use MO0. So now we shift for LT, which is for us the most popular ingot for making smile design because of the good translucency. So we selected this low translucency IMAX ingot. Bây giờ chọn cái thì thay vì chúng ta chọn cái ingot MO, tức là cái nút trung bình, thì bây giờ chúng tôi chọn là cái LT, tức là cái độ trong thấp. And because she was looking for natural color and not a fake color. And we made a small bleaching just for the lower to match. Và bệnh nhân này là tìm mong muốn có cái màu tự nhiên chứ không phải là cái màu mà quá trắng. So I love that case because from that cases I learned a lot, and believe me that now every time I saw some vestibulated position, I have like a red alarm in my mind in order not, because this is not my favorite game, to redo what I did. Thì cái thất bại tôi học rất là nhiều. Bây giờ mỗi lần tôi gặp bệnh nhân có răng hơi chiều phía ngoài là bây giờ có cái dấu hiệu báo rất rõ. Bởi vì tôi không có muốn lặp lại, không muốn làm cái ca mà không chiều mà tôi đã làm. So what we have to remind for the face analysis, you know, it's not the picture of the right, but what the message of the left. Thì đây chúng ta nên tập trung vào cái hình bên trái nha, cái gì là bên phải. Thì cái cần học là bên trái. It's all about the balance. Thì cái quan trọng là cái sự thăng bằng, sự cân bằng. First, you need to think about the face analysis and to look at the horizontality and verticality first. Đầu tiên là chúng ta phải phân tích cái khuôn mặt theo cái chiều lưng và theo cái chiều ngang. Then you start to focus on the lower floor for the smile. Sau đó chúng ta sẽ tập trung cô chú vào cái phần dưới, tức là cái phần nụ cười. And then you start to just have a look at the shape of the tooth. Sau đó chúng ta đi nhỏ hơn, tức là đến cái hình dạng của răng. And last, you will look after the color. Sau cùng là chúng ta tập trung vào cái màu của răng. But when I am with my students, they start by being shocking by the color, and sometimes they miss all the other parts. Thì không thường khi mà tôi dạy sinh viên á, thì đa số là sinh viên thì nhảy vào ngay, sẽ coi ngay cái màu răng và không có quan tâm đến cái phân tích tổng thể. Remember, think as an architect, and after you will think as a dentist. Hãy nhớ là chúng ta hãy suy nghĩ như một kiến trúc sư trước, sau đó chúng ta phải suy nghĩ như là một nha sĩ. So that's just the final smile line. Cười sau cùng. So now another recipe which is for me a little bit tricky. So when we have some missing laterals. Chúng ta sẽ đi qua những quy trình điều trị với những nó hơi khó hơn tại vì mà chúng ta mất cái răng của bên. The biggest challenge for us is to be able, you know, to transform a canine in a lateral because of the shape. Thì khi mà chúng ta không có răng cửa bên, chúng ta có ở đó là răng nanh, thì cái khó khăn nhất là làm thế nào chúng ta chuyển cái hình dạng răng nanh đó thành cái hình dạng của răng cửa bên. Just one question because I don't know at what time we started exactly. Do you want now to make the break for the organization, or do you want to make the break just because we have like 25 minutes? So we can to reach the 1.5 hours. We have another 20 minutes. So I don't know. Okay. Thì chúng ta sẽ thêm 20 phút nữa mà sẽ có giải lao được không ạ? Okay, we will continue with 20 minutes. Okay. So
What happens when one lateral is missed? Này You have a là luôn complex rồi. distortion of all the smile line. Chắc phải Ở đây thì bệnh nhân này mất một cái răng nửa bên, chúng ta thấy là toàn bộ cái đường cười của một cái răng chỉ là nửa bên. So this means that no one axis is good. You have a lot of space, and of course it's very difficult to correct all of this. Như vậy thì tất cả cái trục răng này bị sai, và chúng ta có dư rất là nhiều khoảng, và để chỉnh sửa này không phải là dễ. thiếu cái răng So, chắc phải dồn lại. what happened? This is the initial situation. Everything is very healthy, but we have some dark color, I must say. And more than this, we have a lot of problems with the shape. So we want to redesign this. Chúng ta có những vấn đề, chúng ta có những cái đốm đau, những cái vấn đề về cái trục răng, thì bây giờ chúng ta sẽ tìm cách thiết kế lại cái nụ cười. And when we look at the lower arch, we have also some important diastema between lateral and canine on both sides. Khi nhìn răng dưới thì chúng ta thấy là chúng ta có những cái khoảng trống, những cái răng nửa bên răng nanh. So this means that first we have to create a project where we will modify the axis of the tooth, but more than this, where we will modify the shape of the canine. We have to transform the canine. Chúng ta sẽ làm một cái kế hoạch điều kiện, chúng ta sẽ thay đổi cái trục răng, và quan trọng hơn là chúng ta sẽ thay đổi cái hình dạng của răng nanh, cái hình dạng của răng nửa bên. So what is the biggest difficulty here? There is two main information that you need to know to exchange with your technician. Two. Thì hai cái khó khăn, hai cái vấn đề, hai cái thông tin mà rất là quan trọng chúng ta cần phải chia sẻ, chúng ta cần phải nói với người tư viên ở đây. If you want to convert a canine in a lateral, first on the cast, on the plaster model, you need to ask your technician to flatten the canine, which is very bulky. You have to get it flat. Như vậy đầu tiên thì chúng ta muốn chuyển đổi cái hình dạng của răng nanh thành răng nửa bên, thì chúng ta phải yêu cầu kỹ thuật viên đầu tiên là mài phẳng cái răng nanh ở ngoài đưa nó rất là nhô. Second, if you want to create a cosmetic effect to get it narrower, then you will have to prep all the distal part, not only being stopping by the contact point, you have to go through all the distal part in order to offer the freedom as a technician to create a kind of cosmetic effect to be a little bit less massive. Và sau đó mà muốn để thay đổi cái độ rộng của răng nanh thì chúng ta phải mài, tức là phải mài bỏ hoàn toàn cái mặt phía xa. Chúng ta không có dùng thiết điểm để chúng ta mài hết phần phía xa. Để sau này thì tư viên có đủ chỗ để tạo ra cái răng hình dạng nó sẽ nhỏ. But there is no miracle. If you don't know this, then you can't ask your technician to do something where he has no freedom to do it. Thì như vậy nó hoàn toàn không có bí mật gì cả. Thì nếu chúng ta không có mài đủ chỗ thì đương nhiên là kỹ thuật viên không có cách nào mà làm được hết khi không có đủ chỗ. Otherwise, you ask him to walk with, like this. It is impossible. Giống như là chúng ta trói tay kỹ thuật viên không làm gì mà không thể nào làm được. So once you have this in your mind, then you can start to create a project, making a nice wax, modify the counting. Khi chúng ta nói trong đầu thì chúng ta mới yêu cầu kỹ thuật viên sẽ làm một cái workshop. We have also to make some wax in the lower, and as I told you, at this step, did I tell you that I will make a composite, I will make a crown, I will make veneer? No, I don't mind. First, I want to know what is the ideal design. First. Như vậy đến giai đoạn này thì tôi hoàn toàn chưa nói bệnh nhân là cái nào là màu, cái nào là mặt trang sứ gì cả, thành composite. Thì do này chúng ta mới chỉ làm cái giai đoạn là thiết kế nụ cười. And only after, as a modern dentist, we have to select the most biological, efficient tool to reach this final design, which means the less invasive option. Một khi chúng ta đã có cái thiết kế sau cùng thì bây giờ như là một cái nha sĩ trong cái thời kỳ
nay là hiện đại, thì chúng ta sẽ chọn những cái phương cách, những cách thức mà nó ít xâm lấn nhất để chúng ta đạt được cái mục đích này. So, for the upper arch, I will select veneers. For the lower, I will select no prep restoration, which means chips. Thì với cái hàm trên thì tôi sẽ chọn những cái mặt dán sứ có mài sửa soạn. Cái hàm dưới thì tôi sẽ chọn cái chips, tức là cái mặt dán sứ siêu nhỏ không có sửa soạn. So, once I go back to the mouth, I use always this bisacril resin that I love a lot because all the contemporary dentistry is based on this. You need to be guided and the patient need to see what will be the future design. Sau đó thì chúng ta quay lại là bệnh nhân và chúng ta sử dụng cái khóa, chúng ta dùng nhiều cái bisacril. Thì đây cái nhiều tôi rất là thích sử dụng. Thì bởi vì sao? Bởi vì bệnh nhân phải thấy được cái hình dung vào sau cùng, cũng như là chúng ta có được cái thiết kế sau cùng. Look at the canine. No more space for my bisacril resin. Bây giờ chúng ta nhìn cái canine này thì coi như là chúng ta thấy là không có đủ chỗ cho cái nhựa acrylic. So, if you look with higher magnification, this is what we did just to show to the patient, this is the final design that we can offer to you. And it is an incredible tool for communication because then there is no 1% of misunderstanding. Thì khi mà chúng ta cho bệnh nhân thấy cái điều này thì chúng ta thấy đây là cái kết quả sau cùng chúng ta muốn đạt được. Thì khi mà chúng ta có thể giao tiếp với bệnh nhân như vậy thì chắc chắn là sẽ không có cái sự hiểu lầm nào có thể xảy ra. And of course, once the patient start to validate the project, then we have just to fasten our seatbelt and we need to go to an automatic pilot because we have to be guided. Thì một khi mà bệnh nhân đã xác nhận, đã chấp nhận cái kế hoạch thực hiện này thì như vậy khi đó là chúng ta sẽ thực hiện điều kiện trên kế hoạch đó. Và như thế do đó là coi như là chúng ta sẽ được làm việc mà được hướng dẫn vào kết quả sau cùng. I repeat the basic rules. First, question number one for the dentist when you are faced to the mock-up is how deep has to be my cut? And when I have this information, the question number two is which design I need to offer to stabilize my veneers. Basically, always the same. Thì như vậy thì luôn luôn thì chúng ta thấy là khi mà chúng ta trước khi chúng ta mài răng thì lúc nào chúng ta cũng phải thấy là cần có một cái kết quả sau cùng là như thế nào thì chúng ta thể hiện một cái móc-up, thì cái móc-up đó sẽ hướng dẫn cái quy trình mà làm việc như quy trình mà sửa soạn. So when I am faced to my mock-up, to answer to the question number one, which is how deep, I know that I need 0.5 mm for the buccal surface and 1.5 for the incisal edge. Khi mà chúng ta có cái móc-up trên miệng xong đó thì chúng ta thấy là cái bề dày mặt ngoài chúng ta phải cần ít nhất là 0.5 mm và cái cạnh cán là 1.5 mm. And thanks to the burr that we have today, this is burr from Comet. And with this burr, you can, even if you do it with your foot, you can't make a mistake because you have a stop on the burr. Thì nhờ vào những mũi khoan ngày nay thì mũi khoan này là mũi hãng Comet. Thì ngay cả khi mà khi chúng ta đặt chân bị sai thì những mũi khoan này nó có những cái định lượng sẵn rồi và chúng ta sẽ không có bị sai được. Because between the diamond parts, you have only a very non-invasive part, which means that when it touches your resin, the resin is not affected, so it is stopped. It stops just the penetration of the burr. Thì khi mà mũi khoan này dựa những cái phần làm việc đó, nó sẽ có những cái phần lá chúng ta dựa. Thì nhưng mà khi mà chúng ta mài lố, tức là mài đè quá mức thì nó cũng không có thể nào nó cắt được cái phần lá, nó sẽ không có cắt được cái phần dừa. This is clear for everybody. This first part, how deep has to be my cut. Cái phần này có rõ với quý vị Okay. cái phần mà độ sâu khi mài này. Clear? Yes? Okay. Now, watch. Thì khi chúng ta rõ ràng bây giờ chúng ta hãy nhìn. Second things, I want, as I told you, if I transform my canine in lateral, this means that I have to transform my premolar in a canine. But the cervical area of my canine is supposed to be higher.
So I have to make a small cervical correction. Nếu như mà tôi đã chuyển cái răng nanh thành cái răng nửa bên thì như vậy tôi đã chuyển cái răng gối nhỏ thành cái răng nanh. Thì khi mà cái răng nanh thông thường cái đường viền nướu đường của răng sẽ cao hơn, cho nên là tôi phải làm thêm cái điều chỉnh về cái phần nướu, cái phần mô mềm của răng. Because again, you need to know the shape in the nature if you want to copy it. Otherwise, you will have an ugly design at the end if you don't give the freedom to create the proper design with the good balance between canine, lateral, central. Như vậy muốn làm bằng tốt thì chúng ta phải hiểu biết cái gì mà tạo hóa đã đưa ra, chẳng hạn cái đường viền này cái nào cao nhất, thấp hơn. Thì như vậy khi chúng ta phải mô phỏng lại, chúng ta mới có cái loại sâu vùng đã bị sọt. Cái này khác nhau này. And once this part is done, now I would like you to Giá này giá này giá. close, not to close, but to open your eyes and to open your ear well in order to understand these small tricks that I want all of you to remind because it's the key factor for the prep. Thì bây giờ tôi muốn các bạn mở mắt lớn hơn và ấn tay lên để nghe thật rõ. Đây là những cái bí mật, những cái mà rất là quan trọng khi chúng ta mài sửa soạn. You need to offer what we call a triple angulation for the design of your prep. Thì chúng ta phải có một cái gọi là cái triple angulation, tức là phải có ba cái thành, ba cái độ nghiêng khác nhau cái mặt ngoài. So this means that you have what is the beautiful advantages of the veneers comparing to for a crown is that you keep the natural convexity of the buccal anatomy, but for that you need to follow it during your prep. Thì cái mà lý thú của cái mặt dán so với cái mặt răng đó là nó sẽ giữ cái độ cong lồi mặt ngoài của cái răng. Thì như vậy khi chúng ta sửa soạn chúng ta cũng sẽ tôn trọng là cái độ cong lồi mặt ngoài này. So first angulation in the first third cervical area, the burr has to follow the axis of the root. Thì như vậy cái bên diện đầu tiên đó, cái mặt ngoài chúng ta sẽ mài thành ba cái bên diện tuân thủ cái độ cong lồi mặt ngoài. Thì cái bên diện đầu tiên đó thì cái mũi khoan của chúng ta nó sẽ tuân thủ theo cái trục của cái chân răng. We are speaking about a regular chamfer O12 diameter, a thin one. You just need to make a mark. You need to create some 0.5 thickness in the cervical area. No need, only a mark. Thì chúng ta sẽ mài rất là ít, cái đường mọc rất là ít, một cái đường rất là nhỏ ở ngay cái phần phần tất ở ngay cái cổ răng. Number two, for the 2/3 of the coronal part, the burr has to be placed in the axis of the crown. Thì như vậy cái bệnh viện thứ hai, cái độ nghiêng thứ hai đó, thì cái mũi khoan của chúng ta sẽ theo cái trục của cái thân răng. And now the last will make the differences between you and the other, and your technician will love you because you will have to make the last third angulation, and nobody mentioned it, unfortunately. Thì cái bệnh viện thứ ba, cái độ nghiêng thứ ba này là cái mà sẽ làm khác biệt giữa các bạn với những cái nha sĩ khác, và cái điều này sẽ làm cho những kỹ thuật viên sẽ yêu quý các bạn rất là nhiều. Because if you don't make it, this means that your prep will be flat from the first cervical until the incisal edge, but then this means that your technician won't have the freedom to create a beautiful design in the final incisal edge. Thì khi mà chúng ta mài sửa soạn như vậy, tức là chúng ta tôn trọng cái độ cong lồi mặt ngoài, thì như vậy thì cái người kỹ thuật viên mới có đủ cái sự tự do để làm lại cái mặt dán sứ có hình dạng như là tự nhiên. A good technician, a good software are able, to create 1, 2, and very important. If you want to see an ugly design, it's because it is straight for the incisal edge, and then the patient like this, because it's directly, and it's not good. It has to go like this, because in the nature it is like this. Như vậy nếu chúng ta không có mài đủ ba bên diện thì thông thường cái mặt ngoài của cái mặt dán nó sẽ phẳng và nó sẽ cho những cái dạng không có đẹp. Dạng trong tự nhiên nó phải cong lồi và nó thành ba cái bên diện như là cái hình ảnh chúng ta thấy ở đây. If you have
understood this, now let's do it live. Thì khi chúng ta đã hiểu rồi thì bây giờ chúng ta sẽ coi thử cái chúng ta làm trực tiếp là kinh nghiệm như thế nào. So 0.5, it takes me something like 2 minutes to make the information number 1, which is how deep has to be my cut. 2 minutes, not more. Thì đầu tiên là chúng ta thấy là tất cả cái độ sâu 0.5 thì nó tốn khoảng 2 phút. Then I have to think about the design respecting the triple angulation. Sau đó thì chúng ta phải nghĩ đến ba cái bệnh diện, ba cái độ nghiêng ở ngoài. And for the premolar, in the cosmetic topic, I always have to place my veneer full included in my buccal anatomy with no interaction on the occlusal surface. This is what we call window spread. Thì chẳng hạn với nhỏ hạt trên thông thường là tôi chỉ mài sửa soạn mặt ngoài thôi, thì giống như cái dạng cửa sổ hay là cái dạng màng, tức là đi từ mặt ngoài thì không có mài ở trong. And last is about some tips and tricks, what we call the slide design in the proximal area. This was a fantastic idea from Professor Jean-François Lasserre. He's called it the toboggan, the slide design in the proximal area, which means, I'm just going back to that one. I can't. No, I can't. And then you have just to fulfill the proximal part, the embrasure, the palatal part, to avoid distortion of the silicone, you know. And then you place only one floss, and that's finished. For the slide, I will come back during the day because I can't touch my movie. Thì cái mặt bên đó, thì chúng ta sửa soạn mặt bên đó, thì chúng ta sẽ tìm cách chúng ta lấn vào cái phía trong. Là chúng ta phổ những nguyên tắc mà giống như thầy như ông sẽ trong một số xe nói rất là nhiều, và chúng ta sẽ giúp điều này nó sẽ làm cho nó phản với hai cái mặt bên, hai cái răng ghế tận, và khi mà chúng ta lấy dấu sẽ dễ dàng hơn, và khi chúng ta chỉ thì chúng ta chỉ cần một cái sự chỉ duy nhất thôi, chúng ta không cần đặt nhiều sự chỉ. So this is one. You will see slide. Look at the axis here. Here. You see the axis? I change the axis to get the slide. It's too fast. Sorry. Thì hãy lưu ý cái góc độ nghiêng của cái mũi khoan nó thay đổi để có những cái bệnh diện khác nhau. So this means that just for the proximal prep, you have to modify the angulation, of your prep to follow until the summit of the papilla. This is what we call the slide. We change the axis of the prep, and then we just realign the axis of the prep to keep the contact point and to modify in order to be sure that the veneer will completely cover the proximal part. This is what we call the slide. But sorry, I have the movie, but it goes too fast. So Thì trên cái phim này nó giải thích thì giờ cái mặt bên đó chúng ta phải đảm bảo là cái mặt da buổi hướng dẫn là nó đi tới đấy rồi, mình cứ mài lên phía trong. Tuy nhiên là chúng ta phải giữ lại cái tiết điểm trong trường hợp nào chúng ta có thể đi. Here, this is the slide. You go until the summit of the papilla, and then you realign. Tức là chúng ta sẽ mài cái đường hầm đất đến cái gai nướu, và sau đó chúng ta sẽ làm cái kết thúc cái mặt bên. That's the tricks to be sure that the shape of your veneer will be very nice, because most part of the dentists, they don't go enough in the proximal area. And if you have a contact point, you need to go until the half of the thickness, but you keep the contact point. Cho nên là cái lỗi lầm mà đa số các bác sĩ hay gặp đó là chúng ta không có mài sử dụng đủ cái mặt bên, và nó làm cái màu sắc, cái hình dạng, cái mặt da sẽ không đẹp. Thì đương nhiên là khi mà chúng ta giữ cái điểm là chúng ta sẽ nguyên tắc là chúng ta sẽ đi càng sâu vào mặt bên, nhưng mà vẫn bảo tồn cái điểm. Last small things that I want you to remind when you have to transform your premolar in a canine is that the proximal prep of the premolar has to go until the half of the proximal anatomy in order to give enough freedom for the technician to get it wider. Thì khi mà cái răng cuối nhỏ đó chúng ta muốn chuyển thành răng nanh đó, thì cái mặt bên đó, cái mặt bên chúng ta phải đi rất là sâu vào trong, cái gần như một nửa cái mặt bên, nửa cái chiều ngoài trong của cái nhẹ phẫu. Thì cái mục đích này là làm thế nào để cho cái người viên càng có nhiều khoản để chuyển cái hình dạng của cái răng cuối nhỏ này thành cái răng nanh. Then
you give the freedom for the technician. And last is regarding the cusp, how you take care of the cusp. My prep here has to cover. You see here, I make a groove just inside. You see the prep, but the margin has to be out of the occlusion. But you just go a little bit, only for that case. Ăn khớp á. Thì cái trong trường hợp này cái rãnh có nhỏ thì chúng ta lại phần và cái mặt trong chúng ta là cái sự liên tục của cái đường mặt từ mặt bên sang cái cạnh cái đỉnh của rãnh anh. Xin lỗi, cái đỉnh ở đây là rãnh có nhỏ. Tuy nhiên thì cái phần mà trong này nó không có chạm đến cái điểm nó căng khớp. Điểm chạm. So for the lower, it will be much more simple because I have nothing to do. Đối với hàm dưới thì nó đơn giản hơn vì chúng ta không cần làm gì hết. So for all the lap part, we will do it after the break in order to fit a little bit with the organization, if you don't mind. Then I'm sure that you will be back to see the end. Thì bây giờ chúng ta sẽ giải lao, chúng ta sẽ quay lại